Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, Tổng thống Nga Putin mới đây cho biết quân đội nước này đang làm tốt nhiệm vụ ở Ukraine. Trong khi đó, nhà sản xuất xe tăng Leopard của Đức thông báo có thể năm 2024, loại phương tiện chiến đấu này mới được gửi tới Ukraine. Ở châu Á, Trung Quốc bổ nhiệm quan chức an ninh có tư tưởng cứng rắn quản lý tình hình ở Hồng Kông. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Trung Quốc có thể tăng trưởng thấp nhất trong 40 năm. Nhật hối thúc Mỹ quay lại hiệp định CPTPP. Thủ tướng Iraq muốn quân đội Mỹ ở lại. Nghị sĩ Mỹ cảnh báo về bê bối rò rỉ tài liệu của Tổng thống Biden. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Nga Vladimir Putin mới đây nói rằng chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine đã đạt được một số động lực tích cực. Quân đội đang làm tốt và ông hy vọng các binh sĩ sẽ giành được nhiều thắng lợi hơn sau khi Nga tuyên bố kiểm soát thị trấn khai thác muối Soledar ở miền Đông. Cuộc tấn công Ukraine vào ngày 24 tháng 2 của Nga là một trong những cuộc tấn công đẫm máu nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai và là cuộc đối đầu lớn nhất giữa Moscow và phương Tây kể từ cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962. Bộ Quốc phòng Nga cho biết vào hôm thứ Sáu ngày 13 tháng 1 rằng các lực lượng của họ đã giành quyền kiểm soát Soledar, một thành công hiếm hoi đối với Moscow sau nhiều tháng gặp bất lợi trên chiến trường. Tổng thống Putin nói với kênh truyền hình Russia 1, đây là động lực tích cực, mọi thứ đang đi đúng hướng theo kế hoạch của Bộ Quốc phòng và Bộ Tổng tham mưu. Tôi hy vọng các chiến binh của chúng ta sẽ gặt hái thành quả tốt hơn nữa. Tổng thống Putin hiện coi cuộc chiến ở Ukraine là mặt trận sống còn với phương Tây. Ông thường xuyên chỉ trích phương Tây là hiếu chiến và kiêu ngạo, đồng thời tuyên bố rằng Nga sẽ sử dụng phương tiện sẵn có để bảo vệ chính mình và người dân trước bất kỳ kẻ xâm lược nào. Hoa Kỳ và các đồng minh đã lên án cuộc tấn công vào Ukraine, trong khi Ukraine quyết tâm chiến đấu cho đến khi người lính Nga cuối cùng bị đẩy ra khỏi lãnh thổ. Một thống đốc khu vực ở Ukraine thứ Bảy tuần trước nói rằng các lực lượng của họ vẫn đang chiến đấu để giữ quyền kiểm soát Soledar. Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Washington cho biết khó có khả năng lực lượng Ukraine còn giữ các vị trí ở Soledar. Mặc dù phương Tây áp đặt trừng phạt chưa từng có đối với Nga liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine, nhưng nền kinh tế của quốc gia sản xuất tài nguyên thiên nhiên lớn nhất thế giới này đã cho thấy khả năng phục hồi. Tổng thống Putin nói rằng Nga hiện đang căng thẳng với phương Tây nên sẽ giao thương với các cường quốc châu Á như Trung Quốc và Ấn Độ. Ông chia sẻ tiếp, tình hình trong nước và kinh tế đã ổn định hơn. Tốt hơn so với không chỉ đối thủ của chúng tôi dự đoán, mà cả những gì chúng tôi dự đoán. Thất nghiệp đang ở mức thấp nhất, lạm phát thấp hơn dự kiến, và quan trọng là có xu hướng giảm. Nền kinh tế Nga bị thu hẹp vào năm 2022 dưới sức nặng của các biện pháp trừng phạt, nhưng ít hơn nhiều so với sự sụp đổ mà nhiều nhà kinh tế dự báo. Một số lĩnh vực như hàng không và sản xuất ô tô bị ảnh hưởng nặng nề, và một số nhà kinh tế cho rằng gia tăng sản xuất vũ khí đã làm giảm bớt sự xuống của ngành công nghiệp. Nền kinh tế trị giá 2,1 nghìn tỷ đô la được chính phủ Nga dự báo sẽ giảm 0,8% vào năm 2023. Ít nhất 3 người thiệt mạng và 16 người khác bị thương trong vụ nổ kho đạn mới đây ở vùng Belgorod của Nga, giáp biên giới với Ukraine, thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, vụ việc xảy ra vào tối ngày 15 tháng 1 theo giờ địa phương, tại một trung tâm văn hóa được cải tạo lại thành kho chứa đạn dược và điểm đồn trú của lực lượng vũ trang ở làng Tonenkoye. Cơ quan quản lý các tình huống khẩn cấp địa phương tiết lộ nguyên nhân vụ việc là do một sĩ quan vô tình kích nổ một quả lựu đạn, gây nổ dẫn đến hỏa hoạn. Người này nằm trong số những người bị thương, đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Hãng thông tấn TASS dẫn lại các quan chức Nga xác nhận thông tin này. Trong khi đó, hãng thông tấn Interfax cho biết, ngoài số thương vong đã được ghi nhận, ít nhất 8 quân nhân khác còn mất tích. Các công tác cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vẫn đang được gấp rút triển khai. Trước đó, vùng Belgorod của Nga có đường biên giới với Ukraine đã trở thành mục tiêu của các đợt pháo kích mà Moscow cho là do Ukraine thực hiện. Đến nay, Kiev chưa lên tiếng bình luận về cáo buộc này. Nhà sản xuất vũ khí Rheinmetall của Đức có thể giao xe tăng chiến đấu Leopard 2 được sửa chữa cho Ukraine sớm nhất vào năm 2024 và cần có nhiều lệnh xác nhận để bắt đầu sửa chữa. Giám đốc điều hành của công ty này là Bill dẫn lời hôm Chủ nhật ngày 25 tháng 1 cho biết, đầu tháng này, Đức tuyên bố sẽ cung cấp cho Ukraine 40 xe chiến đấu bộ binh Marder để giúp đẩy lùi lực lượng Nga. Nhưng Kiev đã yêu cầu các phương tiện hạng nặng như Leopard
Đây sẽ là một bước tiến đáng kể trong hỗ trợ của phương Tây đối với Ukraine. Bộ trưởng Kinh tế Robert Habeck cho biết hồi đầu tháng rằng việc cung cấp xe tăng Leopard đang được cân nhắc. Quân đội Đức hiện chỉ có khoảng 350 xe tăng Leopard 2 so với khoảng 4.000 vào thời kỳ đỉnh điểm của chiến tranh lạnh. Đối với Rheinmetall, việc sửa chữa xe tăng mà hãng có trong kho ít nhất là 22 xe tăng Leopard 2 và 88 xe tăng Leopard 1 sẽ tiêu tốn vài trăm triệu euro. Ông Pepperger nói với tờ Bild, các phương tiện phải được tháo dỡ hoàn toàn và sửa chữa lại. Công ty có khoảng 100 xe Marder. Những xe này cũng cần phải sửa chữa từ 7 đến 8 tháng trước khi có thể sử dụng. Đức đã trở thành một trong những quốc gia ủng hộ quân sự hàng đầu cho Ukraine, vượt qua một điều cấm kỵ bắt nguồn từ lịch sử thế kỷ 20 đẫm máu của nước này về việc gửi vũ khí đến các khu vực xung đột. Tuy nhiên, các nhà phê bình cho rằng Thủ tướng Olaf Scholz và đảng SPD cầm quyền quá chậm chạp, chờ đợi các đồng minh hành động trước thay vì phải đảm nhận trách nhiệm với tư cách là cường quốc phương Tây gần Ukraine. Ngành công nghiệp quốc phòng của Đức bị pháp luật cấm sản xuất xe tăng để dự trữ. Ngay cả khi việc sản xuất được đẩy mạnh, các chuyên gia cho rằng có thể mất ít nhất 2 năm nữa, xe tăng mới có thể sử dụng được nếu ủng hộ cho Ukraine. Người đứng đầu Cơ quan An ninh Quốc gia theo tư tưởng cứng rắn ở Hồng Kông mới được bổ nhiệm làm đại diện hàng đầu của Trung Quốc tại thành phố. Truyền thông nhà nước Trung Quốc cho biết vào hôm thứ Bảy ngày 14 tháng 1. Chính phủ Trung Quốc đã bổ nhiệm ông Chen Yang-xiong, 59 tuổi, làm lãnh đạo văn phòng liên lạc của chính quyền trung ương tại Hồng Kông. Ông thay thế cho ông Lưu Hong-ning. Việc bổ nhiệm có hiệu lực ngay lập tức. Ông Yang đã lãnh đạo Cơ quan An ninh Quốc gia của Hồng Kông kể từ khi thành lập vào năm 2020, khi Trung Quốc áp đặt luật an ninh quốc gia sâu rộng đối với trung tâm tài chính này sau các cuộc biểu tình lớn đòi dân chủ. Cơ quan dưới quyền của ông Yang giám sát việc thực thi luật an ninh, từ đó sử dụng để truy tố hàng chục nhà hoạt động. Lãnh đạo thành phố John Lee hoan nghênh việc bổ nhiệm, cho rằng ông Yang đã phối hợp giám sát và hướng dẫn cơ quan an ninh của Hồng Kông trong việc bảo vệ an ninh quốc gia. Theo hiệp định bàn giao thành phố từ Anh cho Trung Quốc vào năm 1997, có điều khoản cấm các quan chức đại lục can thiệp vào việc điều hành công việc hành chính của Hồng Kông. Tuy nhiên, văn phòng liên lạc có ảnh hưởng lớn, gần như quản lý toàn bộ mọi thứ ở Hồng Kông, khi chính quyền trung ương muốn xây dựng lại đặc khu theo cách riêng của họ. Ông Yang đã được thăng tiến trong các cấp chính quyền địa phương ở tỉnh Quảng Đông trước khi lãnh nhiệm vụ ở Hồng Kông. Ông nổi tiếng với việc dập tắt các cuộc biểu tình chống tham nhũng nổ ra ở Ô Khảm, một ngôi làng ở Quảng Đông vào năm 2011, do một nhà hoạt động thiệt mạng khi bị cảnh sát giam giữ. Các phương tiện truyền thông Hồng Kông dẫn lời ông Yang nói về cuộc bạo loạn ở Ô Khảm rằng dân làng thông đồng với truyền thông nước ngoài để gây rắc rối. Một số thống kê không chính thức gần đây cho thấy tăng trưởng kinh tế của Trung Quốc trong năm 2022 sẽ ở mức yếu nhất trong 4 thập kỷ do cuộc khủng hoảng kém về đại dịch và ảm đạm thị trường bất động sản. Dự báo tổng sản phẩm quốc nội GDP của nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới sẽ tăng 2,7%, giảm mạnh so với mức tăng hơn 8% trong năm 2021. Đây cũng có thể là tốc độ chậm nhất của Trung Quốc kể từ mức giảm 1,6% vào năm 1976, năm ông Mao Trạch Đông qua đời. Trung Quốc đặt mục tiêu tăng trưởng 5,5% vào năm 2022, nhưng mục tiêu này đã bị phá sản bởi chính sách Zero Covid, chính sách đã kìm hãm hoạt động sản xuất và tiêu dùng. Việc phong tỏa nghiêm ngặt, kiểm dịch và xét nghiệm hàng loạt đã khiến cho các cơ sở sản xuất và doanh nghiệp lớn phải đóng cửa, như ở Trịnh Châu, quê hương của nhà máy sản xuất linh kiện iPhone lớn nhất thế giới, gây gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu. Trung Quốc đột ngột nới lỏng các hạn chế về đại dịch vào đầu tháng 12, sau 3 năm thực thi một cách khắc nghiệt nhất trên thế giới. Trung Quốc đang phải vật lộn với sự gia tăng số ca mắc COVID-19 khiến cho các bệnh viện và nhân viên y tế quá tải. Điều này nhiều khả năng sẽ phản ánh vào tăng trưởng quý 4 của năm 2022, dự kiến sẽ được công bố vào thứ Ba ngày 17 tháng 1, cùng với hàng loạt chỉ số khác như bán lẻ, sản xuất công nghiệp và việc làm. Nhà kinh tế Giang Minh thuộc Viện Khoa học Xã hội Trung Quốc ở Bắc Kinh cho biết, quý 4 tương đối khó khăn, bất kể là theo thước đo tiêu dùng hay đầu tư, tốc độ tăng trưởng cũng đang chậm lại. Ông Giang nói thêm, 3 động lực của nền kinh tế Trung Quốc đều phải đối mặt với áp lực đi xuống tương đối rõ ràng trong quý 4. Nhà phân tích TQ Mesiven của Rabobank lặp lại ý kiến của ông Giang, nói rằng quý cuối cùng gần như chắc chắn cho thấy sự suy giảm vì lây lan nhanh chóng của Covid sau khi nới lỏng các hạn chế vào tháng 12. Điều này sẽ ảnh hưởng xấu đến cả chuỗi cung ứng toàn cầu. Ông Mesiven cho biết thêm, các vấn đề trong lĩnh vực bất động sản vẫn đang đè nặng lên tăng trưởng. Bất động sản cùng với xây dựng chiếm hơn 1/4 GDP của Trung Quốc đã gặp khó khăn kể từ khi bắt đầu siết chặt vay mượn quá mức để đầu cơ tràn lan vào năm 2020. Nhà phân tích Giang Liêu của HSBC cảnh báo, giai đoạn chuyển tiếp có thể sẽ gặp gềnh vì đất nước đang chứng kiến các ca bệnh gia tăng và hệ thống y tế ngày càng căng thẳng. Rất nhiều nguồn lực của xã hội đang đổ vào y tế gây ra những lỗ hổng không nhỏ của nền tài chính đất nước.
Ngân hàng Thế giới dự báo GDP của Trung Quốc sẽ tăng trở lại 4,3% vào năm 2023. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida mới đây kêu gọi Hoa Kỳ tái gia nhập Hiệp định Thương mại Tự do Đối tác Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP, để thiết lập một trật tự kinh tế công bằng vì sự thịnh vượng ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, trong bối cảnh Trung Quốc nổi dậy đầy đe dọa. CPTPP hay TPP ban đầu được ký kết vào tháng 2 năm 2016 bởi 12 quốc gia bao gồm Nhật Bản và Hoa Kỳ. Nhưng chính quyền mới của Hoa Kỳ vào năm 2017 dưới thời Tổng thống Donald Trump đã rút khỏi hiệp định này để theo đuổi chính sách kinh tế nước Mỹ trên hết nhằm bảo vệ việc làm trong nước. Thủ tướng Kishida cho biết trong một bài phát biểu tại Washington rằng, để tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiếp cận thị trường khu vực, điều sống còn là Hoa Kỳ phải quay trở lại TPP. Ông nói, chúng tôi muốn xem xét những gì chúng tôi nên làm với người dân Hoa Kỳ để xây dựng một trật tự kinh tế công bằng, trong đó mọi người có thể tận hưởng sự thịnh vượng. TPP ban đầu do Hoa Kỳ lãnh đạo, được thiết lập để cắt giảm thuế quan đối với các sản phẩm nông nghiệp và công nghiệp, giảm bớt hạn chế đầu tư và tăng cường bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, nhằm cải thiện hội nhập kinh tế giữa các quốc gia thành viên. Cho đến nay, Úc, Brunei, Canada, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam đã tham gia hiệp định này, được nhiều người coi là nhằm chống lại ảnh hưởng kinh tế ngày càng tiêu cực của Trung Quốc. Tuy nhiên, Trung Quốc đã nộp đơn xin gia nhập TPP trong một nỗ lực rõ ràng nhằm củng cố ảnh hưởng của mình ở châu Á, trong khi quần đảo Đài Loan cũng đã nộp đơn xin gia nhập trước đó. Nhiều thành viên TPP bao gồm Nhật Bản đã bất đồng với Trung Quốc về nhiều phương diện như chuyển giao công nghệ, bảo vệ sở hữu trí tuệ, mở cửa và minh bạch thị trường. Trong khi đó, chính quyền Mỹ dưới thời Tổng thống Biden vốn ưu tiên chủ nghĩa đa phương, vẫn tỏ ra thận trọng trước việc nước này quay trở lại hiệp định TPP, hiệp ước mà Vương quốc Anh cũng bày tỏ mong muốn tham gia. Thay vào đó, chính quyền ông Biden gần đây đã thúc đẩy khuôn khổ hợp tác kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, gọi tắt là IPEF, một sáng kiến gồm 14 quốc gia để hội nhập kinh tế hơn nữa trong khu vực. Thủ tướng Iraq Mohammed Zia al-Sudani đã bảo vệ sự hiện diện của quân đội Hoa Kỳ tại đất nước của ông trong một cuộc phỏng vấn đầu tiên từ khi nhậm chức được công bố hôm Chủ nhật ngày 15 tháng 1. Ông nói, chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi cần các lực lượng nước ngoài. Việc đánh bại hoàn toàn IS cần phải có thời gian. Được biết hiện nay, các lực lượng Hoa Kỳ và NATO đang huấn luyện binh sĩ Iraq về cách chiến đấu với nhóm nhà nước Hồi giáo IS. Những bình luận của ông đang thu hút sự chú ý vì các đảng ủng hộ ông và kiểm soát quốc hội ít nhiều liên kết các phe ủng hộ Iran và rất thù địch với Hoa Kỳ. Iraq cũng phụ thuộc vào khí đốt tự nhiên và điện từ Iran. Hoa Kỳ hiện có khoảng 2.000 binh sĩ đồn trú tại Iraq để huấn luyện và cố vấn cho các lực lượng Iraq. Các nước NATO khác có vài trăm quân ở đó, cũng trong vai trò phi chiến đấu. Thủ tướng Sudani khẳng định Iraq muốn có quan hệ tốt với cả Hoa Kỳ và Iran. Thủ tướng Sudani hiện cũng phải đối mặt với tình trạng dân chúng bị ảnh hưởng nặng nề bởi khủng hoảng kinh tế và mong muốn có cuộc sống tốt đẹp hơn. Chuyến thăm của ông tới Tehran vào cuối tháng 11 năm 2022 được đánh dấu bằng những lời hứa hợp tác mạnh mẽ hơn về các vấn đề kinh tế và an ninh. Trong cuộc phỏng vấn được công bố vào hôm Chủ nhật, Thủ tướng Sudani nói rằng ông muốn hòa thuận với Hoa Kỳ, quốc gia đang đối đầu với Iran. Ông cho biết sẽ sớm cử một phái đoàn cấp cao đến Washington để mở đầu cho cuộc gặp với Tổng thống Joe Biden. Hạ nghị sĩ Jamie Raskin hôm Chủ nhật ngày 15 tháng 1 đã cảnh báo việc phát hiện 20 tài liệu mật tại dinh thự ở Delaware của Tổng thống Biden đã trở thành một cơn khủng hoảng chính trị sau khi một cuộc lục soát của FBI đã tìm thấy hàng trăm tài liệu mật vào năm ngoái tại dinh thự ở Florida của cựu Tổng thống Trump. Ông nói với CNN, chúng tôi không muốn biến điều này thành một cơn khủng hoảng chính trị. Điều này sẽ gây ra bất lợi cho tất cả các bên. Một số tài liệu được phát hiện vào cuối năm ngoái tại nhà ở Wilmington của Tổng thống Biden và một văn phòng cũ ở Washington đã thu hút sự xem xét kỹ lưỡng của nhiều người cánh hữu. Những người nói rằng họ thấy hai tổng thống đã không được đối xử như nhau vì những tội tương tự. Các đảng viên Đảng Dân Chủ giải thích, nêu bật sự khác biệt giữa các lần khám phá tài liệu, bao gồm cả việc nhóm của ông Biden đã chuyển các tài liệu cho cơ quan lưu trữ quốc gia sau khi tìm thấy chúng, trong khi các nhà chức trách cho biết cựu Tổng thống Trump nhiều lần từ chối lời kêu gọi trả lại tài liệu từ cơ quan lưu trữ. Nghị sĩ Raskin nói tiếp, cơn sóng chính trị này sẽ làm phiền tất cả với những gì ông Donald Trump đã làm, đó là kiên quyết từ chối mọi sự hợp tác và chuyển giao hàng trăm tài liệu mật. Tổng thống Biden tự nguyện và nhanh chóng chuyển giao tài liệu mà họ tìm thấy. Đó là một thái độ rất khác đối với những gì chúng ta đã thấy. Tổng chưởng lý Merrick Garland tuần trước đã chỉ định một cố vấn đặc biệt để điều tra Tổng thống Biden. Một cố vấn đặc biệt cũng đã được bổ nhiệm trong trường hợp của ông Trump.
Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.